Tác phẩm Truyện Kiều, tác giả Nguyễn Du, phần tiếp theo Kim Trọng Tương Tư Kiều. Cho hay là thói hữu tình, đố ai gỡ mối tơ mành cho xong. Chàng Kim từ lại thư xong, nỗi nàng canh cánh bên lòng biếng khuây. Sầu đông càng lắc càng đầy, ba thu dồn lại một ngày dài ghê. Mây tần khóa kín song the, bụi hồng liệu nẻo đi về chiêm bao. Tuần trăng khuyết đĩa dầu hao, mặt mơ tưởng mặt lòng ngao ngán lòng. Phòng văn hơi giá như đồng, trúc xe ngọn thỏ tơ trùng phím loan. Mảnh tương phân phất gió ngàn, hương gây mùi nhớ trà khan giọng tình. Vì trăng duyên nợ ba sinh, làm chi đem thói khuynh thành trêu ngươi. Bâng khuâng nhớ cảnh nhớ người, nhớ nơi kỳ ngộ vội rời chân đi. Một vùng cỏ mọc xanh gì, nước reo trong vắt thấy gì nữa đâu. Gió chiều như gợi cơn sầu, vi lô hiu hắt như màu khơi trêu. Nghề riêng nhớ ít tưởng nhiều, xăm xăm rè nẻo Lam Kiều lần sang. Thâm nghiêng kín cổng cao tường, cạn dòng lá thắm dứt đường chim xanh. Lơ thơ tơ liễu buông mành, con oanh học nói trên cành mỉa mai. Mấy lần cửa đóng then cài, đầy thềm hoa rụng biết người ở đâu. Tần ngần đứng suốt giờ lâu, dạo nhìn chợt thấy mé sau có nhà. Là nhà Ngô Việt thương gia, buồng không để đó người xa chưa về. Lấy điều du học hỏi thuê, túi đàn cặp sách đề huề dọn sang. Có cây có đá sẵn sàng, có hiên lâm thúy nét vàng chưa phai. Mừng thầm chốn ấy chữ bài, ba sinh âu hẳn duyên trời chi đây. Sông hồ nửa khép cánh mây, tường đông ghé mắt ngày ngày hằng trông. Tấc gang động khóa nguồn phong, tuyệt mù nào thấy bóng hồng vào ra. Phần tiếp theo Kim Kiều trao vật làm tin. Nhẫn từ quán khách lân la, tuần trăng thấm thoát nay đà thêm hai. Cách tường vài buổi êm trời, dưới đào giường có bóng người thướt tha. Buông cầm xốc áo vội ra, hương còn thơm nức người đà vắng tanh. Lần theo tường gấm dạo quanh, trên đào nhác thấy một cành kim thoa. Giơ tay với lấy về nhà, này trong khuê các đâu mà đến đây. Ngẫm âu người ấy báu này, chẳng duyên chưa để vào tay ai cầm. Liền tay ngắm nghía biếng nằm, hãy còn thoang thoảng hương trầm chưa phai. Tan sương đã thấy bóng người, quanh tường ra ý tìm tòi ngẩn ngơ. Sinh đà có ý đợi chờ, cách tường lên tiếng xa đưa ướm lòng. Thoa này bắt được hư không, biết đâu hợp phố mà mong trâu về. Tiếng kiều nghe lọt bên kia, ơn lòng quân tử xá gì của rơi. Chiếc thoa nào có mấy mươi, mà lòng trọng nghĩa khinh tài xiết bao.
sinh rằng lân lý ra vào, gần đây nào phải người nào xa xôi. Được dày nhờ chút thơm rơi, kế đà thiểu não lòng người bấy nay. Bấy lâu mới được một ngày, dừng chân gạn chút niềm tây gọi là. Vội về thêm lấy của nhà, xuyến vàng đôi chiếc khăn là một vuông. Thang mây gión bước ngọn tường, phải người hôm nọ rõ ràng chăng nghe. Sượng sùng giữ ý rụt rè, kẻ nhìn rõ mặt người e cúi đầu. Rằng từ ngẫu nhĩ gặp nhau, thầm trông trộm nhớ bấy lâu đã chồn. Sương mai tính đã rủ mòn, lần lừa ai biết hãy còn hôm nay. Tháng tròn như gửi cung mây, trần trần một phận ấp cây đã liều. Tiện đây xin một hai điều, đài gương soi đến dấu bèo cho trăng. Ngần ngừ nàng mới thưa rằng, thói nhà băng tuyết chất hằng phỉ phong. Dù khi lá đã thắm chỉ hồng, nên chăng thì cũng tại lòng mẹ cha. Nặng lòng xót liễu vì hoa, trẻ thơ đã biết đâu mà dám mưa. Sinh rằng dày gió mai mưa, ngày xuân đã dễ tình cờ mấy khi. Dù trăng xét tấm tình si, thiệt đây mà có ích gì đến ai. Chút chi gắn bó một hai, cho đành rồi sẽ liệu bề mối manh. Khuôn thiêng dù phụ tất thành, cũng liều bỏ quá xuân xanh một đời. Lượng xuân dù quyết hẹp hòi, công đeo đuổi chẳng thiệt thòi lắm du. Lặng nghe lời nói như du, chiều xuân dễ khiến nét thu ngại ngùng. Rằng trong buổi mới lạ lùng, nể lòng có lẽ cầm lòng cho đang. Đã lòng quân tử đa mang, một lời vàng tạc đá vàng thủy chung. Được lời như cởi tấm lòng, giở kim thoa với khăn hồng trao tay. Rằng trăm năm cũng từ đây, của tin gọi một chút này làm ghi. Sẵn tay bà quạt hoa quỳ, với cành thoa ấy tức thì đổi trao. Một lời vừa gắn tất giao, mái sau đường có xôn xao tiếng người. Vội vàng lá rụng hoa rơi, chàng về thư viện nàng rời lầu trang. Tứ phen đã biết tuổi vàng, tình càng thấm thía dạ càng ngẩn ngơ. Sông tương một dải đông sờ, bên trông đầu nọ bên chờ đầu kia. Phần tiếp theo, Thúy Kiều Kim Trọng trao duyên. Một tường tuyết trở sương che, tin xuân đâu dễ đi về cho năng. Lần lần ngày gió đêm trăng, thưa hồng rậm lục đã chừng xuân qua. Ngày vừa sinh nhật ngoại gia, trên hai đường dưới nữa là hai em. Tưng bừng sắm sửa áo xiêm, biện dâng một lễ xa đem tất thành. Nhà lan thanh vắng một mình, ngẫm cơ hội ngộ đã đành hôm nay. Thì chân thức thức sẵn bày,
gót sen thoăn thoắt dạo ngay mái tường. Cách hoa sẽ đằng tiếng vàng, dưới hoa đã thấy có chàng đứng trông. Trách lòng hờ hững với lòng, lửa hương chốc để lạnh lùng bấy lâu. Những là đắp nhớ đuối sầu, tuyết sương nhuốm nửa mái đầu hoa dâm. Nàng rằng gió hắt mưa cầm, đã cam tệ với chi âm bấy trời. Vắng nhà được buổi hôm nay, lấy lòng gọi chút sang đây tạ lòng. Lần theo núi già đi vòng, cuối tường đường có nẻo thông mới vào. Sắn tay mở khóa động đào, rẽ mây trông tỏ lối vào thiên thai. Mặt nhìn mặt càng thêm tươi, bên lời vạn phúc, bên lời hàn huyên. Sánh vai về chốn thư hiên, ngâm lời phong nguyệt nặng nguyền non sông. Trên yên bút giá thi đồng, đạm thanh một bức tranh tùng treo trên. Phong sương đượm vẻ thiên nhiên, mặn khen nét bút càng nhìn càng tươi. Sinh rằng phác họa vừa rồi, phẩm đề xin một vài lời thêm hoa. Tay tiên gió táp mưa sa, khoảng trên dòng dừng bút thảo vào bốn câu. Khen tài nhà ngọc phun châu, nàng ban ả tạ cũng đâu thế này. Kiếp tu xưa ví chưa dày, phúc nào đổi được giá này cho ngang. Nàng rằng trộm liếc dung quang, chẳng san ngọc bội cũng phường kim môn. Nghĩ mình phận mỏng cánh chuồn, khuôn xanh biết có vuông tròn mà hay. Nhớ từ năm hãy thơ ngây, có người tướng sĩ đoán ngay một lời. Anh hoa phát tiết ra ngoài, nghìn thu bạc mệnh một đời tài hoa. Trông người lại ngẫm đến ta, một dày một mỏng biết là có nên. Sinh rằng giải cấu là duyên, xưa nay nhân định thắng thiên cũng nhiều. Ví dụ giải kết đến điều, thì đem vàng đá mà liều với thân. Đủ điều chung khúc ân cần, lòng xuân phơi phới chén xuân tàng tàng. Ngày vui ngắn chẳng đầy gang, trông ra ác đã ngậm gương non đoài. Vắng nhà chẳng tiện ngồi dai, dã tràng nàng mới kiếp đời song xa. Đến nhà vừa thấy tin nhà, hai thân còn dở tiệc hoa chưa về. Cửa ngoài vội phủ rèm the, xăm xăm băng lối vườn khuya một mình. Nhặt thưa gương rọi bóng cành, ngọn đèn cho trông lọt trướng huỳnh hắt thiu. Sinh vừa tự án thiêu thiêu, giờ chiều như tình, giờ chiều như mê. Tiếng sen sẽ động giấc hòe, bóng trăng đã xế hoa lê lại gần. Bâng khuâng đỉnh giáp non thần, còn ngờ giấc mộng đêm xuân mơ màng. Nàng rằng quãng vắng đêm trường, vì hoa nên phải đánh đường tìm hoa. Bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chiêm bao. Vội mừng làm lễ rước vào, đài sen nối sáp song đào thêm hương.
Tiên thề cùng thảo một chương, tóc mây một món, dao vàng chia đôi. Vầng trăng vằng vặc giữa trời, đinh ninh hai miệng một lời song song. Tóc tơ căn vặn tấc lòng, trăm năm tạc một chữ đồng đến xương. Chén hà sánh rộng quỳnh tương, giải là hương lộn bình gương bóng lồng. Sinh rằng gió mát trăng trong, bấy lâu nay một chút lòng chưa cam. Chảy xương chưa nện cầu loan, sợ lần khấn quá ra sàn sỡ trăng. Nàng rằng hồng điệp xích thằng, một lời cũng đã tiếng rằng tương chi. Đừng điều nguyệt nọ hoa kia, ngoài ra ai lại tiếc gì với ai. Rằng nghe nói tiếng cầm đài, nước non luống những lắng tai trung kỳ. Thưa rằng tiện kỹ xá chi, đã lòng dạy đến, dạy thì phải vâng. Hiên sau treo sẵn cầm trăng, vội vàng xinh đã tay nâng ngang mày. Nàng rằng nghề mọn riêng tay, làm chi cho bận lòng này lắm thân. So dần dây vũ dây văn, bốn dây to nhỏ theo vần cung thương. Khúc đâu hán sở chiến trường, nghe ra tiếng sắt tiếng vàng chen nhau. Khúc đâu tư mã phượng cầu, nghe ra như oán như sầu phải chăng. Kê khang này khúc Quảng Lăng, một rằng lưu thủy, hai rằng hành vân. Quá khen này khúc chiêu quân, nửa phần luyến chúa, nửa phần tư gia. Trong như tiếng hạc bay qua, đục như tiếng suối mới xa nửa vời. Tiếng khoan như gió thoảng ngoài, tiếng mau sầm sập như trời đổ mưa. Ngọn đèn khi tỏ khi mờ, khiến người ngồi đó cũng ngơ ngẩn sầu. Khi tựa gối khi cúi đầu, khi vò chín khúc khi trau đôi mày. Rằng hay thì thật là hay, nghe ra ngậm đắng nuốt cay thế nào. Lựa chi những khúc tiêu tao, dột lòng mình cũng nao nao lòng người. Rằng quen mất nết đi rồi, tẻ vui thôi cũng tính trời biết sao. Lời vàng vâng lĩnh ý cao, họa dần dần bớt chút nào được không. Hoa hương càng tỏ thức hồng, đầu mày cuối mắt càng nồng tấm yêu. Sóng tình dường đã xiêu xiêu, xem trong âu yếm có chiều lạ lơi. Thưa rằng đừng lấy làm chơi, để cho thưa hết một lời đã nao. Vẻ chi một đóa yếu yêu đào, vườn hồng chỉ dám ngăn rào chim xanh. Đã cho vào bậc bố kinh, đạo tòng phu lấy chữ trinh làm đầu. Ra tuồng trên bộc trong dâu, thì con người ấy ai cầu làm chi. Phải điều ăn xổi ở thì, tiếc trăm năm nỡ bỏ đi một ngày. Ngẫm duyên kỳ ngộ xưa nay, đứa đôi ai dễ dẹp tày thôi chương. Mây mưa đánh đổ đá vàng, quá chiều nên đã chán trường yến anh.
trong khi chắp cánh liền cành mà lòng rẻ rúng đã đành một bên. Mái Tây để lạnh hương nguyền cho duyên đằm thắm gia duyên vẽ vàng. Gieo thôi trước chẳng dữ dàng, để sau nên thẹn cùng chàng bởi ai. Vội chi liễu ép hoa nài, còn thân ắt cũng đền bồi có khi. Thấy lời đoan chính dễ nghe, chàng càng thêm nể, thêm vì mười phân.